Nếu có một loại vũ khí khiến cả nước Mỹ phải giật mình, khiến cả thế giới phải nhìn lại trật tự quyền lực toàn cầu thì đó chính là JL-3, con rồng xanh đang trỗi dậy từ lòng đại dương Trung Quốc. Không tiếng động, không cảnh báo, chỉ trong vài phút, nó có thể bay hơn 10.000 km, mang theo nhiều đầu đạn hạt nhân đủ để thổi bay cả một thành phố. Từ vùng biển tưởng chừng yên bình, JL-3 có thể tấn công mọi mục tiêu trên đất Mỹ mà không cần rời khỏi Biển Đông. Một vũ khí khiến giới tình báo Mỹ lo sợ, khiến cán cân chiến lược toàn cầu chao đảo. Điều đáng sợ không chỉ là sức mạnh của nó mà là thông điệp ẩn sau, thế giới đang đứng trước kỷ nguyên răn đe hạt nhân mới. Nếu bạn muốn hiểu rõ hơn về những hồ sơ tuyệt mật như thế này, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ. Khi nói đến những bước ngoặt quân sự làm thay đổi trật tự thế giới, ít ai ngờ rằng điều đó có thể bắt đầu từ một ống phóng ẩn sâu dưới lòng biển. Tên lửa JL-3 của Trung Quốc, hay còn được gọi là Julang-3, nghĩa là rồng xanh 3, chính là biểu tượng cho tham vọng ấy. Sự xuất hiện của nó không chỉ là một thành tựu công nghệ, mà là tuyên ngôn rằng kỷ nguyên răn đe hạt nhân dưới biển của Trung Quốc đã chính thức bước sang giai đoạn mới. Đằng sau lớp vỏ im lặng của những con tàu ngầm Type 094, một chương trình bí mật đã âm thầm diễn ra trong hơn một thập kỷ, với tốc độ phát triển khiến các chuyên gia phương Tây phải kinh ngạc. Nguồn gốc của JL-3 được cho là bắt đầu từ đầu thập niên 2010, khi Bắc Kinh nhận ra rằng JL-2, thế hệ tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm trước đó, đã không còn đủ khả năng răn đe trong bối cảnh Mỹ tăng cường hệ thống phòng thủ tên lửa toàn cầu. JL-2 chỉ có tầm bắn khoảng 7.400 đến 8.000 km, nghĩa là tàu ngầm Trung Quốc phải tiến ra Thái Bình Dương mới có thể vươn tới lãnh thổ Mỹ. Đó là một rủi ro cực lớn, vì hành trình vượt qua chuỗi đảo thứ nhất luôn bị các vệ tinh, radar và tàu săn ngầm Mỹ theo dõi. Chính điều đó thôi thúc quân đội Trung Quốc khởi động dự án JL-3, một loại vũ khí có thể tấn công nước Mỹ ngay cả khi vẫn ở trong vùng biển của mình. Quá trình phát triển của JL-3 mang đầy màu sắc bí ẩn. Ban đầu, chương trình này được gắn liền với dự án tàu ngầm Type 096, thế hệ kế tiếp của dòng tàu ngầm chiến lược Jean-Claude. Nhưng đến năm 2020, Trung Quốc bất ngờ tách hai dự án này để tăng tốc tiến độ, đồng thời tránh việc một trục trặc ở tàu ngầm có thể làm chậm cả tiến trình phát triển tên lửa. Theo các nguồn phân tích như National Interest và Fontanka, dù đây là bước đi khôn ngoan giúp JL-3 có thể hoàn thiện sớm hơn dự kiến ít nhất 3 năm. Những thử nghiệm đầu tiên được cho là diễn ra tại căn cứ thử nghiệm Thanh Hải và khu vực biển Bột Hải, nơi có điều kiện an toàn tuyệt đối, tách biệt khỏi tầm quan sát của các vệ tinh nước ngoài. Từng hình ảnh mờ ảo chụp từ vệ tinh thương mại cho thấy hoạt động bất thường tại bãi phóng, khiến giới tình báo phương Tây đoán rằng Trung Quốc đang chuẩn bị một vụ thử lớn chưa từng có. Và đúng như dự đoán, vào cuối năm 2021, một quả tên lửa lạ được phóng đi từ tàu ngầm Type 094, bay xa hơn 9.000 km, dấu hiệu đầu tiên cho thấy JL-3 đã sẵn sàng cho giai đoạn thử nghiệm cuối cùng. Chỉ một năm sau đó, Hải quân Mỹ xác nhận trong báo cáo quốc phòng rằng các tàu ngầm Type 094 đã được trang bị phiên bản JL-3, đồng nghĩa với việc loại vũ khí này đã chính thức vào biên chế. Sự kiện này gây chấn động giới quân sự toàn cầu, bởi Trung Quốc đã trở thành quốc gia thứ ba sau Mỹ và Nga sở hữu năng lực phóng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa từ dưới biển với tầm bắn vượt 10.000 km. Đến năm 2025, JL-3 xuất hiện công khai lần đầu trong lễ duyệt binh tại Bắc Kinh, như một phần của bộ ba răn đe hạt nhân chiến lược gồm lực lượng đất liền DF-5C, DF-61, lực lượng không quân Jinlei-1 và lực lượng hải quân với JL-3 là mũi nhọn. Điều khiến JL-3 trở nên khác biệt chính là triết lý thiết kế răn đe sống sót, tức khả năng duy trì sức mạnh hạt nhân ngay cả khi đất liền bị tấn công phủ đầu. Với JL-3, Trung Quốc có thể triển khai tàu ngầm ở những khu vực an toàn như Biển Đông hoặc gần đảo Hải Nam, nơi có căn cứ ngầm chiến lược Tam Á. Từ đó, chỉ cần vài phút, tên lửa có thể vươn đến các mục tiêu ở Alaska, bờ Tây nước Mỹ, thậm chí xa hơn nữa. Các chuyên gia cho rằng chương trình này là lời đáp trả trực tiếp trước sự mở rộng ảnh hưởng quân sự của Mỹ trong khu vực. Khi Washington tăng cường hợp tác với Nhật, Úc và Philippines, đồng thời triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm xa tại Guam, Bắc Kinh hiểu rằng chỉ có cách nâng cấp lực lượng hạt nhân dưới biển mới bảo đảm thế cân bằng. Việc JL-3 được trang bị trên Type 094 và sau này là Type 096 không chỉ mang ý nghĩa quân sự mà còn là biểu tượng chính trị cho vị thế siêu cường đang lên của Trung Quốc. Type 096, theo các nguồn tin, sẽ là tàu ngầm hạt nhân yên tĩnh nhất mà Trung Quốc từng chế tạo, có thể mang đến 24 tên lửa JL-3 cùng công nghệ giảm ồn tương đương tàu ngầm lớp Ohio của Mỹ. Với mỗi JL-3 mang nhiều đầu đạn hạt nhân độc lập, chỉ một tàu ngầm duy nhất cũng đủ tạo ra sức răn đe tương đương hàng chục quả bom nguyên tử Hiroshima. Tuy nhiên, điều khiến giới quan sát lo ngại không chỉ là năng lực tấn công, mà còn là tốc độ phát triển quá nhanh. Việc một vũ khí chiến lược được hoàn thiện trong vòng chưa đầy 10 năm cho thấy Trung Quốc đã đạt được bước tiến vượt bậc về công nghệ tên lửa, dẫn đường và vật liệu. Một chuyên gia Nga nhận định trên Nevsky Bastion rằng tốc độ phát triển của JL-3 là minh chứng cho năng lực công nghiệp quân sự Trung Quốc, thứ mà nhiều nước phương Tây từng đánh giá thấp. Sự ra đời của JL-3 cũng mở ra câu hỏi lớn về chiến lược hạt nhân tương lai, liệu Trung Quốc có còn giữ nguyên chính sách răn đe tối thiểu như trước đây, hay sẽ hướng tới tư thế phóng khi cảnh báo giống Mỹ và Nga. Điều này khiến nguy cơ hiểu lầm và leo thang trong các cuộc khủng hoảng trở nên nghiêm trọng hơn bao giờ hết. JL-3 không chỉ là một loại tên lửa, nó là thông điệp mà Bắc Kinh gửi ra thế giới, chúng tôi không còn là kẻ bị đe dọa, chúng tôi là người định hình luật chơi mới. Và kể từ khi con rồng xanh ấy trỗi dậy từ đáy biển, cán cân chiến lược toàn cầu đã bắt đầu dao động dù chưa ai biết điểm dừng sẽ ở đâu.
Nếu phần trước cho thấy hành trình phát triển bí ẩn của JL3, thì phần này chính là nơi hé lộ điều khiến cả thế giới phải sửng sốt, công nghệ ẩn giấu bên trong con rồng xanh ấy. JL3 không đơn thuần là bản nâng cấp từ JL2, mà là một cuộc lột xác toàn diện, từ động cơ, nhiên liệu, hệ thống dẫn đường cho đến cơ chế phóng. Mỗi chi tiết đều được thiết kế để đảm bảo rằng một khi rời khỏi ống phóng, JL3 gần như không thể bị ngăn chặn. Trước hết là về động cơ và nhiên liệu. JL3 sử dụng nhiên liệu rắn, một bước tiến vượt trội so với nhiên liệu lỏng của các dòng tên lửa cũ. Lợi thế của nhiên liệu rắn nằm ở chỗ, nó cho phép tên lửa được bảo quản lâu dài, sẵn sàng phóng ngay khi nhận lệnh mà không cần quá trình nạp nhiên liệu phức tạp. Điều đó đồng nghĩa với việc thời gian phản ứng được rút ngắn đáng kể và khả năng bị phát hiện trong giai đoạn chuẩn bị gần như bằng không. Một chuyên gia Mỹ từng nhận định rằng nhiên liệu rắn là linh hồn của chiến lược răn đe hạt nhân hiện đại và JL3 là minh chứng rõ ràng cho điều đó. Tiếp theo là hệ thống phóng lạnh, cold launch, công nghệ cho phép tên lửa được đẩy ra khỏi ống phóng bằng khí nén hoặc thuốc phóng trước khi động cơ chính khởi động. Điều này giúp giảm đáng kể áp lực và tiếng ồn trong quá trình phóng, tránh để lại dấu hiệu nhiệt mà radar hay vệ tinh có thể phát hiện. Với hệ thống này, tàu ngầm vẫn giữ được khả năng ẩn mình ngay cả sau khi khai hỏa. Đó là một lợi thế sống còn trong chiến lược răn đe hạt nhân, nơi sự tồn tại của vũ khí quan trọng hơn cả việc phóng nó. Về khả năng mang đầu đạn, JL3 có thể được trang bị nhiều đầu đạn hạt nhân độc lập MIRV, Multiple Independently Targetable Range Vehicles. Mỗi đầu đạn có thể được lập trình để đánh trúng mục tiêu khác nhau, giúp một tên lửa duy nhất có thể tấn công cùng lúc nhiều khu vực. Một số nguồn tin cho rằng JL3 có thể mang tới 3 hoặc 4 đầu đạn, mỗi đầu đạn có sức công phá hàng trăm kiloton, gấp nhiều lần quả bom thả xuống Hiroshima. Điều này khiến hệ thống phòng thủ tên lửa của đối phương gần như không thể đối phó, vì để đánh chặn thành công, họ phải hạ gục tất cả đầu đạn cùng lúc, một nhiệm vụ gần như bất khả thi. Hệ thống dẫn đường và điều khiển bay của JL3 là sự kết hợp giữa công nghệ quán tính, thiên văn và vệ tinh Beidou của Trung Quốc. Khi phóng từ dưới biển sâu, tín hiệu GPS quốc tế có thể bị nhiễu hoặc chặn. Beidou, mạng lưới vệ tinh nội địa, giúp Trung Quốc chủ động hoàn toàn trong việc điều khiển đường bay, đồng thời đảm bảo độ chính xác cao dù trong điều kiện khắc nghiệt. Hệ thống này còn có khả năng tự điều chỉnh quỹ đạo bay khi phát hiện bị đánh chặn, giúp JL3 linh hoạt và khó dự đoán hơn. Một chi tiết khác ít người biết, JL3 được trang bị lớp vỏ composite nhiều tầng có khả năng chịu nhiệt cực cao khi tái nhập khí quyển. Khi đầu đạn quay trở lại bầu khí quyển trái đất với tốc độ Mach 20, nhiệt độ bề mặt có thể vượt quá 6.000 độ C. Lớp vật liệu đặc biệt giúp đầu đạn không bị cháy, đồng thời giảm khả năng bị radar phát hiện trong giai đoạn cuối của hành trình. Không chỉ mạnh ở bản thân tên lửa, JL3 còn thể hiện sức mạnh nhờ nền tảng mang phóng, tàu ngầm Type 094 và Type 096. Type 094 hiện là tàu ngầm tên lửa đạn đạo chủ lực của Trung Quốc, có khả năng mang 12 tên lửa JL3, mỗi tên lửa đủ để san bằng cả một thành phố lớn. Tuy nhiên, thế hệ tiếp theo, Type 096 mới thật sự khiến các chuyên gia phương Tây lo ngại. Tàu ngầm này được đồn đoán có khả năng mang đến 24 tên lửa JL3, hoạt động gần như không gây tiếng ồn, nhờ hệ thống động cơ điện, hạt nhân thế hệ mới cùng vật liệu cách âm tiên tiến. Về quy mô và khả năng tự động hóa, Type 096 có thể so sánh với tàu ngầm lớp Ohio của Mỹ hay Borei của Nga, hai dòng tàu ngầm chiến lược hàng đầu thế giới. Nhưng điều khiến nó trở nên đặc biệt là sự im lặng chết người, ở độ sâu hơn 400 m, tàu gần như hòa lẫn vào tiếng ồn tự nhiên của đại dương. Khi được trang bị JL3, Type 096 trở thành bóng ma thực sự dưới lòng biển, nơi mọi hệ thống sonar hiện đại đều bất lực. Nếu so sánh với đối thủ, JL3 có thể chưa đạt độ chính xác cao như Trident D5 của Mỹ, nhưng lại có ưu thế lớn về khả năng phóng từ vùng biển nông và kín như Biển Đông, điều mà tên lửa Mỹ không làm được. Trung Quốc không cần mạo hiểm đưa tàu ngầm ra Thái Bình Dương mở, nơi hạm đội Mỹ kiểm soát. Thay vào đó, họ có thể đánh ngay từ sân nhà, khiến chiến lược phòng thủ Mỹ trở nên phức tạp hơn bao giờ hết. Một điểm đặc biệt khác là JL3 còn được cho là có thể mang đầu đạn thông thường trong một số phiên bản thử nghiệm. Nếu điều này đúng, Trung Quốc có thể sử dụng JL3 trong các tình huống không hạt nhân, ví dụ tấn công phủ đầu mục tiêu chiến lược từ xa mà không cần kích hoạt chiến tranh hạt nhân. Dù chưa có xác nhận chính thức, giả thuyết này khiến nhiều chuyên gia lo ngại, vì nó làm mờ ranh giới giữa chiến tranh thông thường và chiến tranh hạt nhân. Mỗi chi tiết của JL3 đều được tính toán để phục vụ mục tiêu lớn, duy trì khả năng răn đe trong mọi hoàn cảnh. Một khi tàu ngầm mang JL3 rời cảng, không ai biết nó đang ở đâu, mang bao nhiêu đầu đạn, hay khi nào nó sẵn sàng phóng. Chính sự không chắc chắn ấy tạo nên sức mạnh răn đe đáng sợ nhất, khiến đối thủ không bao giờ dám đánh trước. JL3 là minh chứng cho việc Trung Quốc đã đạt đến trình độ thiết kế tên lửa tương đương các siêu cường hạt nhân. Và nếu nhìn sâu hơn, nó không chỉ là công cụ quân sự, mà còn là biểu tượng cho khát vọng khẳng định vị thế toàn cầu của Bắc Kinh. Từ một quốc gia từng phải nhập khẩu công nghệ, Trung Quốc giờ đã có thể chế tạo vũ khí khiến cả thế giới phải dè chừng. Rồng xanh đã thật sự trỗi dậy từ lòng biển, và lần này, nó mang theo thông điệp, thế giới không còn chỉ thuộc về những kẻ đã thống trị trong quá khứ. Khi JL3 xuất hiện, thế giới không chỉ nhìn thấy một loại tên lửa mới, họ chứng kiến một thông điệp quyền lực được phóng lên từ lòng đại dương. Với tầm bắn trên 10.000 km, khả năng mang nhiều đầu đạn độc lập và được giấu kín trong lớp vỏ tàu ngầm tàng hình, JL3 đã thay đổi hoàn toàn cán cân răn đe chiến lược toàn cầu. Từ Biển Đông,
Trung Quốc giờ có thể vươn tầm ảnh hưởng tới tận Washington, Los Angeles hay bất kỳ căn cứ quân sự nào của Mỹ trên Thái Bình Dương. Điều đó khiến giới hoạch định chiến lược ở Lầu Năm Góc không thể ngồi yên. Theo National Interest, JL-3 không chỉ đơn thuần là một loại tên lửa đạn đạo, nó là biểu tượng của năng lực đòn đánh thứ hai, Second Strike Capability, thứ từng là độc quyền của Mỹ và Nga trong suốt nửa thế kỷ. Khi một quốc gia có thể trả đũa ngay cả khi bị tấn công phủ đầu, mọi tính toán chiến lược của đối phương đều trở nên rủi ro hơn. JL-3 giúp Trung Quốc đạt được điều đó. Dù đối thủ có tấn công hủy diệt toàn bộ căn cứ trên đất liền, các tàu ngầm mang JL-3 vẫn có thể đáp trả từ dưới đáy đại dương. Không có gì ngạc nhiên khi Mỹ tỏ ra đặc biệt lo lắng. Việc Trung Quốc mở rộng lực lượng tàu ngầm mang JL-3 buộc Washington phải phân tán hệ thống cảnh báo sớm, tăng cường radar, vệ tinh và tàu chống ngầm trên khắp khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Tuy nhiên, phạm vi phóng của JL-3 quá rộng, khiến việc phát hiện sớm trở nên cực kỳ khó khăn. Các chuyên gia hải quân Mỹ từng thừa nhận rằng, nếu một tàu Type 094 hay 096 di chuyển trong khu vực Biển Đông, họ hầu như không thể theo dõi liên tục. Đó chính là nỗi ám ảnh vô hình của JL-3. Căng thẳng không chỉ dừng lại ở Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc, hai đồng minh then chốt của Washington, cũng bắt đầu điều chỉnh học thuyết quốc phòng. Tokyo đã thông qua ngân sách quốc phòng lớn nhất trong lịch sử hiện đại, tập trung vào phát triển hệ thống đánh chặn tên lửa tầm xa và khả năng tấn công phủ đầu. Seoul thì tăng cường hợp tác với Mỹ trong lĩnh vực chia sẻ cảnh báo hạt nhân. JL-3 trở thành lý do chính để khu vực Đông Á bước vào một vòng xoáy quân sự mới, nơi mọi nước đều phải chạy đua vũ trang chỉ để tồn tại. Ở phía khác, Nga lại có phản ứng khá mâu thuẫn. Mặc dù Moscow và Bắc Kinh tuyên bố quan hệ đối tác không giới hạn, nhưng thực tế, JL-3 khiến Nga cũng phải dè chừng. Dòng tên lửa này có tầm bắn ngang ngửa với Bulava, loại SLBM tiên tiến nhất của Nga, và chứng tỏ Trung Quốc đã bắt kịp về công nghệ hạt nhân dưới biển. Một số nhà phân tích Nga thậm chí cảnh báo rằng một ngày nào đó, Trung Quốc có thể trở thành đối thủ cạnh tranh thực sự trong không gian răn đe chiến lược. Tuy nhiên, trên bề mặt, Nga vẫn công khai ủng hộ Trung Quốc, coi JL-3 là đối trọng với sức mạnh quân sự của Mỹ và NATO. Với các nước trong khu vực Đông Nam Á, cảm xúc lại lẫn lộn giữa lo sợ và thận trọng. JL-3 có thể giúp Trung Quốc củng cố quyền kiểm soát Biển Đông, bởi chỉ cần triển khai tàu ngầm mang JL-3 trong khu vực này, Bắc Kinh đã có trong tay một vùng bất khả xâm phạm, nơi bất kỳ hành động quân sự nào của đối thủ cũng phải cân nhắc kỹ. Đó là lý do khiến nhiều quốc gia trong khu vực, từ Việt Nam đến Philippines, tăng cường đầu tư cho lực lượng hải quân và chống ngầm, đồng thời mở rộng hợp tác an ninh với Mỹ, Nhật và Ấn Độ. Ấn Độ, cường quốc hạt nhân duy nhất cạnh Trung Quốc trên lục địa châu Á, cũng không thể đứng ngoài cuộc. Sự xuất hiện của JL-3 khiến New Delhi phải đẩy nhanh chương trình tàu ngầm hạt nhân lớp Ariane và tên lửa K5, K6. Bởi trong một kịch bản xung đột khu vực, việc Trung Quốc sở hữu khả năng phóng tên lửa hạt nhân từ biển có thể làm suy yếu nghiêm trọng thế răn đe của Ấn Độ. JL-3, theo các chuyên gia quân sự Ấn Độ, đã đưa cuộc cạnh tranh dưới lòng đại dương lên một cấp độ hoàn toàn mới. Từ góc nhìn toàn cầu, JL-3 còn ảnh hưởng sâu rộng tới chính sách hạt nhân quốc tế. Mỹ từng tin rằng Trung Quốc chỉ duy trì học thuyết răn đe tối thiểu, nghĩa là chỉ cần đủ vũ khí để trả đũa một cuộc tấn công hạt nhân. Nhưng giờ đây, với JL-3 và hàng trăm đầu đạn MIRV đang được chế tạo, Bắc Kinh dường như đang hướng tới một tư thế răn đe linh hoạt, có thể phóng đáp trả ngay lập tức khi bị cảnh báo tấn công. Điều này làm tăng nguy cơ tính toán sai lầm trong khủng hoảng, khi chỉ một cảnh báo giả cũng có thể kích hoạt thảm họa toàn cầu. Fontanka, Du và Amia, AZ đều nhận định rằng, việc JL-3 được triển khai chính là lời khẳng định vị thế siêu cường của Trung Quốc, nhưng đồng thời cũng mở ra một kỷ nguyên mong manh và nguy hiểm hơn bao giờ hết. Khi một quốc gia có thể phóng đòn hạt nhân từ bất kỳ đâu, khoảng cách giữa chiến tranh và hòa bình chỉ còn tính bằng giây. Dẫu vậy, từ quan điểm của Bắc Kinh, JL-3 lại được xem là vũ khí của hòa bình. Lý luận của họ là, khi mọi đối thủ đều biết rằng Trung Quốc có khả năng trả đũa chắc chắn, không ai dám tấn công trước, và đó chính là cách duy trì ổn định. Một quan chức quân sự Trung Quốc từng nói, sức mạnh hạt nhân không phải để tấn công, mà để khiến kẻ thù hiểu rằng họ không thể chiến thắng. Thế nhưng, thế giới không nhìn nhận đơn giản như vậy. Việc Trung Quốc sở hữu vũ khí răn đe toàn cầu buộc Mỹ, Nga và các nước NATO phải điều chỉnh lại chiến lược. Số lượng đầu đạn hạt nhân Trung Quốc, theo báo cáo năm 2024, đã vượt 600 và có thể chạm mốc 1000 vào năm 2030, mức khiến họ ngang hàng với các siêu cường truyền thống. JL-3 vì thế không chỉ là một loại vũ khí, mà là biểu tượng cho tham vọng vươn lên vị thế siêu cường quân sự toàn cầu. Nó gửi đi thông điệp rằng trật tự thế giới cũ đang rạn nứt và một thế giới đa cực mới đang hình thành, nơi Biển Đông có thể trở thành tâm điểm của răn đe hạt nhân toàn cầu. Con rồng xanh đã khiến cả thế giới phải nhìn lại bản đồ quyền lực, và kể từ khi nó trồi lên từ lòng biển, không ai có thể chắc chắn rằng thế giới vẫn còn như trước nữa. Tên lửa JL-3 không chỉ là bước tiến công nghệ vượt bậc trong lĩnh vực quân sự của Trung Quốc mà còn là dấu mốc định hình lại cán cân quyền lực toàn cầu. Từ một quốc gia từng phụ thuộc vào công nghệ nước ngoài, Trung Quốc nay đã có thể sở hữu vũ khí răn đe chiến lược tầm xa, sánh ngang Mỹ và Nga. JL-3 đại diện cho một kỷ nguyên mới, kỷ nguyên mà Biển Đông không chỉ là vùng biển tranh chấp, mà còn là sân khấu nơi trật tự thế giới có thể thay đổi chỉ bằng một nút bấm. Điều khiến JL-3 đặc biệt không phải chỉ là tầm bắn trên 10.000 km hay khả năng mang nhiều đầu đạn hạt nhân độc lập, mà là ý nghĩa đằng sau nó, sức mạnh của sự im lặng. Một khi tàu ngầm mang JL-3 lặn xuống biển sâu, không ai biết nó ở đâu, mang theo bao nhiêu đầu đạn và khi nào nó sẽ xuất hiện.
Chính sự không chắc chắn ấy trở thành yếu tố răn đe mạnh mẽ nhất. JL3 khiến mọi tính toán tấn công phủ đầu trở nên vô nghĩa, bởi kẻ đánh trước sẽ không bao giờ có cơ hội đánh lần hai. Tuy nhiên, đi cùng với sức mạnh ấy là nguy cơ khủng hoảng chưa từng có. Khi cả thế giới bước vào thời kỳ mà mọi cường quốc đều có thể phóng đòn hạt nhân từ bất kỳ đâu, ranh giới giữa hòa bình và diệt vong trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Một tín hiệu sai, một cảnh báo giả, hay chỉ một quyết định nóng vội có thể dẫn đến thảm họa toàn cầu. JL3 vì thế vừa là bộ giáp bảo vệ an ninh quốc gia Trung Quốc, vừa là thanh gươm treo lơ lửng trên đầu nhân loại. Với những ai theo dõi cục diện quân sự thế giới, JL3 không chỉ là câu chuyện về một tên lửa, nó là lời nhắc rằng sức mạnh công nghệ có thể thay đổi lịch sử, và rằng bất kỳ tiến bộ nào trong chiến tranh cũng đều phải trả giá. Câu hỏi lớn đặt ra cho nhân loại không còn là ai mạnh hơn, mà là ai đủ tỉnh táo để không nhấn nút đầu tiên. Và đó chính là điều khiến JL3 trở thành hồ sơ nóng nhất của thế giới hiện nay, một vũ khí vừa đáng sợ, vừa đáng suy ngẫm. Nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những công nghệ quân sự bí mật, những câu chuyện chưa từng được kể đằng sau các siêu vũ khí đang thay đổi cán cân toàn cầu, hãy nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ. Chúng tôi sẽ tiếp tục mang đến cho bạn những hồ sơ tuyệt mật, những phân tích chân thực nhất về sức mạnh quân sự của thế giới, nơi mỗi video không chỉ là câu chuyện mà còn là một phần của lịch sử đang diễn ra ngay trước mắt chúng ta. The Blue Dragon has risen, but humanity decides what comes next.